Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh bò nướng nha, rễ ke với cái hương lá dứa, bánh bò nướng chảo với nhân dừa nè. Bánh này rất là ngon luôn, mà làm thì cũng dễ nữa, không có gì khó hết. Bên trong thì có rất là nhiều rễ ke, dai dai mềm mềm béo ngậy. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 100g bột gạo nha, dạng hạt hay là mịn cũng được luôn. Bên đây là 200g bột năng nè. Tiếp theo là mình có 2 cái trứng lớn, trứng gà hay trứng vịt gì tùy thích. Men thì mình dùng men khô làm bánh mì, muỗng cà phê, một ít muối, thêm ống vani cho nó thơm. Cùng với 100g đường, 100ml nước lá dứa mình xay ra sẵn để tủ lạnh cho nó lắng màu đẹp. Cùng với 200ml nước cốt dừa. Rồi bây giờ cho 100g bột gạo, 200g bột năng nè, thêm 100g đường nữa, mình cho hết vô luôn. Chút xíu muối, một ống vani, cho hết tất cả vô luôn ha. Muỗng cà phê men khô, 100ml nước lá dứa, 200ml nước cốt dừa nha. Tỷ lệ mình dùng là 1 bột và 1 nước luôn á. Ở ngoài trời đang mưa luôn á các bạn. Mình trộn bột, mình ủ men một chút nữa làm bánh bò. Nếu mà trời mưa thì mình ủ sẽ hơi lâu một chút. 2 cái trứng này là mình dùng trứng vịt nha, cho nó béo. Các bạn thích dùng trứng gà cũng được, miễn là trứng lớn là được à. Khuấy cho nó tan ra rồi cho hết vào trong thau bột. Nếu mà trứng vịt thì nó béo hơn. Mình có khử vani rồi và có nước lá dứa nữa nên nó không có tanh đâu. Lọc nó qua cái rây. Làm cái kiểu này là bảo đảm siêu ngon luôn á. Mình có ủ men nên không có sợ bánh bị chai. Mình chỉ việc là đậy kính chờ khoảng 2 tiếng đi cho nó nở đều. 200g dừa rám cho vào chảo, thêm chút muối, 2 muỗng canh đường cát mình cũng cho hết vô luôn nha. Mình trộn cái phần đường này không có ngọt quá đâu. Còn này là muỗng canh bột năng nè, mình sẽ cho nước vô. Các bạn khuấy cho bột năng của mình nó tan đều ra đi rồi cái cho vào trong phần dừa. Mình sên kiểu này thì nhân của mình nó dẻo. Còn các bạn không thích bột năng thì bỏ qua luôn ha. Thì mình sên bình thường, nấu cho phần nhân nó chín là được à. Bắt lên trên bếp, để lửa nhỏ thôi, đừng có để lửa lớn quá nha, bột nó nhanh đặc lắm á. Còn không thích bột năng nữa thì các bạn cho muỗng canh bột nếp mình trộn vô cũng ngon lắm á. Nhân vẫn dẻo và thơm lắm. Giống như là mình làm cái phần nhân của bánh bía hay là bánh trung thu vậy đó. Mè rang vàng cho vào cho nó thơm ngon. Phần nhân nó kết dính vậy là được rồi nè, nó dẻo ngon chút. Các bạn cho vào bánh bò đó, nó lạ miệng lắm. Bữa nào các bạn làm thử kiểu này đi ha. Mình để bột 2 tiếng đồng hồ rồi đó. Tại vì trời cũng mát, để 2 tiếng. Còn nếu mà trời nắng các bạn đem phơi nắng thì khoảng 1 tiếng là bột nó dậy rồi. Đến khi mà các bạn, cái phần bột nó phải nở lên gấp đôi nha. Nếu mà nó không nở gấp đôi là không được đâu. Chuẩn bị cái chảo cho nó nóng, quét sơn lớp dầu mỏng, sau đó thì mình gót bột vô ha. Cho bột vô thì nhớ để lửa lớn để cho phần bột của mình nó sủi tăm á, nó sẽ có rễ chè. Lắc đều xung quanh cho cái viền nó cao cao lên. Cái bánh bò này là quan trọng nhất phải có cái viền. Cái chảo phải hơi dày dày thì mình làm ra nó mới ngon ha. Rồi lúc này sẽ để lửa nhỏ, mình đậy nắp để cho nó có hơi, nó chín. Các bạn sẽ kiểm tra nha, nhớ là coi chừng không thôi là nó khét ở bên dưới. Mình thấy cái bột này nó còn ướt ướt nè, nên là để lửa thiệt là nhỏ luôn, đậy nắp lại rồi cái mình nướng tiếp. Thấy cái viền nó cũng vàng rồi đó, lúc này nó thơm mà, nhưng mà ở bên trên nó còn nước bột. Nướng thêm chút xíu nữa đến khi nào mà các bạn thấy bột ướt nó hết và cái bánh nó trong vậy là nó chín nha. Cái viền vậy là nó giòn rụm luôn rồi đó. Đó, các bạn thấy hấp dẫn rồi ha. Bánh bò nướng chảo không có cần là nướng gì hết á. Và công thức có men thì các bạn ăn nó cũng thơm hơn so với mình làm bột nở. Còn ngoài ra các bạn công thức này mình làm với bột nở cũng được luôn nha. Thì mình cũng có chia sẻ video với bột nở rồi á. Các bạn có thể xem thêm ở trong kênh của mình. Cái chảo nóng mới gót bột vô thì mình để lửa cao một chút.
Khi mà tráng đều xung quanh cái chảo rồi á, thì hạ lửa lại cho nó thấp thấp để cho bánh nó chín mà nó không có bị khét. Bánh chín á, thì mình sẽ lấy bánh ra nha. Bánh mà mới nướng xong á các bạn, nó thơm và cái viền á, nó giòn thôi luôn á. Nướng xong hết thì cứ để yên cho nó cố định nha, đừng có để nghiêng, nó sẽ bị mất cái viền, nhìn cái bánh nó cũng không đẹp. Khi mà cái bánh nó nguội rồi, nó định hình đẹp rồi thì các bạn hả sắp nó qua. Nướng á, cái nào nó cũng vàng và nó giòn rụm hết trơn á. Ăn cái kiểu này á là ăn nóng là ngon hết sảy luôn á. Còn ăn nguội á thì nó sẽ dai dẻo nhưng mà nó thơm, nó không hề bị cứng đâu. Và công thức mà với men thì mình thấy nó ngon hơn. Và có trứng ở trong nữa, bột nó cũng nở, không có cần dùng bột nở gì hết á. Có thêm cái hương thơm từ lá dứa. Cái món bánh bò này thì mình nhận được yêu cầu cũng lâu rồi, nhưng mà hôm nay mới được chia sẻ nè. Chúc các bạn xem video làm thành công, ăn ngon miệng ha. Bánh làm xong tổng cộng là mình làm được 6 cái bánh ha. Cái bánh cái khuôn cũng lớn nha. Nếu mà làm mỏng hơn thì nó ra nhiều hơn. Sắp nó ra cho nó nguội thì mình hãy cho nhân lên. Phần nhân dừa này mình làm cho nó dẻo dẻo vậy nè, ăn nó ngon lắm. Cái viền bánh nó giòn và nó định hình đẹp. Còn các bạn làm cái viền nó không giòn là nó bị xẹp liền à. Xung quanh nó cũng vàng ngon nữa. Nướng lửa nhỏ nhỏ đó thì nó vàng và nó giòn từ từ. Còn các bạn nướng lửa áp là nó bị khét. Và ở bên trong nó không chín á, cái viền cực kỳ giòn luôn á. Ở bên trong có cái lá dứa các bạn, nó thơm phức à. Nhân dừa dẻo. Cái phần nhân dừa của bánh bò này mình làm giống như là nhân dừa của bánh nướng vậy đó. Ở bên trong thì nó dai dai dẻo dẻo nè. Phần bột có rễ tre rất là nhiều luôn á. Cái bánh mà các bạn nướng nó dày dày bột á thì mình thấy rễ tre nhiều. Còn cái bánh làm mỏng mỏng thì rễ tre mình sẽ thấy ít hơn, nhưng mà nó vẫn đập nghẹt cái bánh. Không có cần phải nhồi gì hết á, chỉ cần là mình khuấy bột cho nhiều nhiều một chút để tạo rễ tre cho bánh. Ủ bột cho nó tới thì bánh của mình nó sẽ nở ngon ha. Cái công thức này mình thấy làm cái bánh tráng kẹp cũng ngon lắm á. Tráng một lớp thật là mỏng trên cái chảo á, các bạn nướng cho nó vàng là nó giòn rụm giống như là cái bánh tráng kẹp ép khuôn vậy đó. Bánh bò nướng thơm phức à. Có dừa thì béo béo, bánh thì ngọt và béo nước cốt dừa nữa, thơm mùi lá dứa. Dù để nguội cái bánh của mình cũng không có cứng đâu, nó dai dai dẻo dẻo. Có thêm bột gạo thì nó cũng có cái độ mềm chứ nó không cứng như là các bạn dùng hoàn toàn bột năng. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình, và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh Alo Trà Vinh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.